Ở đây là hai cây trầu bà lỗ dạng cẩm thạch mà tôi đã nhân giống bằng phương pháp chăm cành cách đây 50 ngày. Ở đây là phần gốc của cây trầu bà lỗ cẩm thạch. Hiện tại thì cây đã phát triển được 2 lá và chậu bên tay phải là phần ngọn của cây trầu bà lỗ cẩm thạch. Sau đây là toàn bộ quá trình tôi đã thực hiện để nhân giống cây trầu bà lỗ cẩm thạch, được thực hiện 50 ngày trước. Hiện tại sau 50 ngày giâm cành thì cây trầu bà lỗ cẩm thạch đã phát triển thêm 2 lá non mới. Và ở phần thân cây đã bắt đầu xuất hiện rễ non. Ở thời điểm này tôi sẽ tiến hành gắn cây trầu bà lỗ cẩm thạch này vào trụ leo. Loại trụ leo mà tôi sử dụng bao gồm một tấm nhựa đen dài khoảng 50 cm. Tấm nhựa này sẽ được bao bọc bên ngoài bằng một túi lưới. Và loại giá thể mà tôi sử dụng ở bên trong đó là rêu. Về thành phần giá thể để trồng cây trầu bà lỗ cẩm thạch, tôi sử dụng 80% là xơ dừa đã ủ hoai mục và 20% là vỏ trấu. Loại chậu mà tôi sử dụng để trồng cây trầu bà lỗ cẩm thạch là chậu C6. Chậu này có đường kính miền chậu là khoảng 10 cm và ở phần đáy chậu có nhiều lỗ thoát nước. Ngoài ra tôi sẽ phối trộn thêm khoảng 1 muỗng cà phê phân tan chậm vào giá thể trồng. Loại phân tan chậm này có thành phần NPK là 13, 13, 13. Đối với cây trầu bà lỗ cẩm thạch, khi phát hiện thấy cây bắt đầu phát triển những rễ ký sinh lên bên trên khỏi giá thể trồng là thời điểm thích hợp để tiến hành gắn cây trầu bà lỗ vào trụ leo. Ở đây tôi sẽ tiến hành
loại bỏ bớt một phần giá thể ở vị trí ngay chỗ rễ ký sinh, vì đây là sẽ là nơi áp vào phần trụ leo. Khi loại bỏ phần giá thể trồng, tôi cố gắng hạn chế tối đa việc làm hư hoặc gãy những rễ non mới hình thành. Và sau đó sẽ áp phần rễ ký sinh này sát vào phần trụ leo. Sau đó sẽ bổ sung thêm giá thể trồng xung quanh chậu. Có một lưu ý là sau khi bổ sung giá thể trồng, tôi không nén cho giá thể trồng nằm chặt bên dưới mà chỉ để vào để cố định phần trụ leo là được. Sau đó tôi sẽ bổ sung thêm khoảng 1/2 muỗng cà phê phân tan chậm ở vị trí đối diện với cây trầu bà lỗ cẩm thạch. Và để giúp cho phần rễ ký sinh này mau bắt vào phần trụ leo, tôi sẽ sử dụng xơ dừa để che lấp phần rễ ký sinh này, tạo độ ẩm cần thiết cho rễ phát triển. Ngoài ra sẽ sử dụng một dây buộc. Loại dây mà tôi sử dụng là dây lỗi nhôm, bên ngoài là có bao bọc một vỏ nhựa. Việc này sẽ hạn chế tạo ra những vết thương khi buộc thân cây vào trụ leo. Cuối cùng tôi sẽ pha 1 gram cơm cát cho 1 lít nước và sẽ phun đều phần thân lá cũng như giá thể trồng. Việc này sẽ giúp cho cây nhanh chóng phục hồi sau khi thay chậu và gắn cây trầu bà lỗ cẩm thạch vào trụ leo.